Đấy, chào anh em, hôm nay mình có đặt mua một bàn phím K2 Pro trên Narada. Bàn phím này mình mua với giá là 373.000 cả tiền ship nha anh em. Ok, giờ mình sẽ khui ra. Do mình cầm điện thoại một tay nên anh em thông cảm nhá. Ui, không biết nó ngon ăn không. Rồi, ok. Ồ la em nó đây. Thương hiệu, chắc thương hiệu anh hàng xóm. Xem nào. Khui nó ra K2. Rồi, có gì đây? Ai chà. Một em phím cơ màu trắng nha anh em. Cầm cũng khá là chắc chắn. Ai chà. Chắc chắn ngoài tưởng tượng đấy anh em ạ. Không có thấy ọp ẹp tí nào. Phím nào. Rồi. Đúng là phím Pay 3 có cảm giác nó hơi nòng nẻo, không được chắc chắn, nhưng các phím khác thì khá ok các bạn nhá. Để mình cắm vô xem là mấy anh đèn điếc nó ra làm sao. Ok chưa? Đây anh em, chi tiết phím cũng khá là ok đó. Nghe nói con này là có 10 chế độ nét cho anh em tha hồ mà nghịch. Giờ mình sẽ cắm vô test thử cho anh em. Đây rồi, mình đã khui nó ra đây. Anh em nhìn nó khá màu mè. Nếu chúng ta muốn đổi màu, đổi đèn trên phím thì chúng ta ấn phím này, phím này. Đó, em thấy không? Đó, có rất nhiều. Đó. Còn muốn chỉnh tốc độ của nét nháy, anh em bấm phím này với các phím mũi tên di chuyển. Đó, tăng lên, giảm xuống. Đó. Này là độ sáng, tăng độ sáng, giảm độ sáng. Đấy. Này là giảm tốc độ, tăng tốc độ. Ok chưa? Anh em thấy khá ngon đúng không? 370.000. Phím cờ nghe nách tách rất vui tai. Rồi, xin chào anh em nha. Anh em hãy ủng hộ cho video. Mình sẽ ra nhiều video khác để phục vụ anh em mua các sản phẩm trên Lazada và Shopee. Hay ho, săn giá rẻ các kiểu. Ok, bye bye, chào mọi người.